Tổng thống Trump gửi thông điệp đến thế giới. Những phát biểu thẳng thắn của Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump trong lần xuất hiện qua liên kết video tại cuộc họp Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos, Thụy Sĩ, đã thu hút cả phản ứng tích cực và tiêu cực. Những tuyên bố và phản hồi của Tổng thống Trump là trọng tâm của ngày họp thứ tư của các nhà lãnh đạo doanh nghiệp thế giới trong khuôn khổ Diễn đàn Kinh tế Thế giới thường niên. Ông Trump phát biểu tại sự kiện quốc tế này lần đầu tiên kể từ khi nhậm chức. Ông Trump không còn xa lạ với cuộc họp Davos, nơi các giám đốc điều hành, lãnh đạo doanh nghiệp và quan chức chính phủ họp vào mỗi tháng 1. Trong nhiệm kỳ đầu tiên làm tổng thống, ông Trump đã xuất hiện tại cuộc họp Davos 2 lần. Các sắc lệnh hành pháp do Tổng thống Trump ký khi trở về Nhà Trắng đã khuấy động dư luận tại các hành lang của trung tâm hội nghị Davos suốt cả tuần, bao gồm cả việc Hoa Kỳ rút khỏi thỏa thuận khí hậu Paris, đổi tên vịnh Mexico và đình chỉ việc tiếp nhận người tị nạn vào Hoa Kỳ. Phát biểu tại hội nghị Davos ngày 23 tháng 11, giờ địa phương, ông Trump nhấn mạnh rằng chính quyền của ông sẽ tăng cường khai thác dầu mỏ và ưu tiên sử dụng nguồn nhiên liệu mà ông gọi là than sạch chất lượng cao. Hoa Kỳ có trữ lượng dầu khí lớn nhất thế giới và chúng tôi sẽ sử dụng chúng, ông Trump phát biểu qua liên kết video. Tổng thống thứ 47 của Hoa Kỳ cũng cảnh báo các nhà lãnh đạo và giám đốc điều hành doanh nghiệp châu Âu rằng các đồng minh NATO không được đảm bảo sẽ nằm ngoài giới hạn trong chiến dịch áp thuế của Hoa Kỳ. Tôi cố gắng tiếp cận vấn đề này một cách xây dựng nhất có thể vì tôi yêu châu Âu và các quốc gia trong lục địa này, ông Trump cho biết. Nhưng rất nhiều quy trình rất rườm rà và họ đối xử với Hoa Kỳ rất bất công thông qua các mức thuế mà họ áp đặt. Lời lẽ về thuế quan của ông Trump nhanh chóng bị các quan chức và nhà kinh tế chỉ trích. Chúng ta đã từng xem bộ phim này trước đây. Vào những năm 1930, Mori Ukonjoiwala, Tổng Giám đốc Tổ chức Thương mại Thế giới, WTO, nói về giai đoạn các quốc gia áp thuế nhập khẩu để quản lý thương mại sau cuộc đại suy thoái, làm trầm trọng thêm suy thoái toàn cầu. Nếu lời lẽ của nhà lãnh đạo Hoa Kỳ là một công cụ đàm phán, hãy hít thở thật sâu và xem điều gì sẽ xảy ra, bà Ukonjoiwala nói. Ủy viên thương mại EU Valdis Dombrovskis cho biết khối 27 quốc gia sẽ tiếp cận chính quyền Trump với tinh thần hợp tác, vì khối và Hoa Kỳ là đồng minh chiến lược cùng nhau chiếm 42% nền kinh tế thế giới. Chúng tôi sẽ tìm kiếm sự tham gia và đối thoại với chính quyền Trump để tìm ra một cách tiếp cận mang tính xây dựng và hướng tới tương lai, Dombrovskis cho biết. Chính trị và công nghệ. Cũng tại hội nghị Davos, Tổng thống Argentina Javier Milei đã thu hút sự chú ý bằng cách chỉ trích chủ nghĩa thức tỉnh và nói về xung đột toàn cầu giữa những người theo chủ nghĩa tự do như ông và chủ nghĩa cấp tiến cánh tả. Phúc lợi, chủ nghĩa nữ quyền và cuộc chiến chống biến đổi khí hậu là một trong những vấn đề mà Tổng thống Milei đề cập. Tổng thống Trump và tỷ phú Elon Musk là những nhà lãnh đạo đang tạo ra một liên minh để các quốc gia tìm kiếm tự do. Theo Milei, mẫu số chung của các quốc gia đang suy thoái là loại virus tâm linh được gọi là ý tưởng về sự thức tỉnh. Milei nói, đây là đại dịch của thời đại chúng ta và cần phải giải quyết. Đây là căn bệnh ung thư cần phải loại bỏ. Một vấn đề nổi bật khác được đề cập trong khuôn khổ hội nghị Davos là sự phát triển của trí tuệ nhân tạo, AI. Trong thông điệp do một sứ giả chuyển đến Davos, Giáo hoàng Francis đã ca ngợi những tiến bộ công nghệ nhưng cảnh báo về những nguy cơ mà AI có thể gây ra đối với phẩm giá con người và tình anh em của con người. Khi được sử dụng đúng cách, AI giúp con người hoàn thành thiên chức của mình trong tự do và trách nhiệm. Đức Hồng Y Peter Turkson của Ghana cho biết khi đọc thông điệp, AI phải tuân theo chỉ thị của con người và phấn đấu đạt được công lý, tình anh em và trật tự nhân đạo hơn trong các mối quan hệ xã hội. Những điều này có giá trị hơn những tiến bộ trong lĩnh vực kỹ thuật, ông nói thêm.